bạn có đang mệt không? Tôi không hỏi bạn có mệt vì công việc không. Tôi hỏi bạn có đang mệt vì tiền không? Có phải mỗi sáng thức dậy, điều đầu tiên bạn nghĩ đến là hóa đơn tháng này, là khoản vay ngân hàng, là tiền học cho con, là mục tiêu doanh số? Có phải bạn đã quên mất lần cuối cùng mình hít thở thật sâu mà không có một chút lo lắng nào về tiền bạc là khi nào không? Chúng ta, những người ở độ tuổi trung niên, đang ở giữa dốc của cuộc đời. Cái tuổi mà áp lực về tiền bạc nó cụ thể hơn bao giờ hết. Nó không còn là giấc mơ về một chiếc xe sang, nó là nỗi lo cơm áo gạo tiền rất thật. Chúng ta đang khổ, một cái khổ âm ỉ, một cái khổ mà đôi khi chúng ta không dám gọi tên. Chúng ta khổ vì tiền. Nếu bạn đang cảm thấy chính mình trong những lời này, vậy thì video này là dành cho bạn. Đây không phải là một video dạy bạn cách làm giàu nhanh chóng. Đây không phải là một bài giảng về đầu tư. Đây là một không gian để chúng ta dừng lại, để tôi và bạn, chúng ta cùng nhau ngồi xuống và nhìn lại mối quan hệ của mình với hai chữ tiền bạc. Tôi hứa với bạn, trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau tháo gỡ những nút thắt trong tâm trí để hiểu ra rằng tại sao người khôn ngoan, họ không khổ vì tiền, ngay cả khi họ không phải là người giàu nhất. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm lại sự bình yên, ngay cả khi cuộc sống vẫn đang hối hả ngoài kia. Cái khổ vì chưa đủ và sự thật về chữ đủ. Chúng ta hãy bắt đầu hành trình chữa lành này bằng một câu hỏi lớn. Chúng ta đang khổ, nhưng có thật sự là vì tiền không? Chúng ta thường tự nhủ với mình, giá như tôi có nhiều tiền hơn, tôi sẽ hạnh phúc. Giá như tôi trúng số, mọi vấn đề sẽ được giải quyết. Chúng ta đổ lỗi cho tiền, cho sự thiếu thốn, cho hoàn cảnh. Chúng ta tin rằng tiền bạc là nguồn gốc của mọi nỗi khổ. Nhưng bạn có bao giờ thấy một người đang đi giữa sa mạc, sắp chết vì khát nước, nhưng lại mải mê đi tìm vàng không? Người đó tin rằng chỉ cần có vàng, mọi thứ sẽ ổn. Và rồi người đó tìm thấy một rương vàng thật lớn. Người đó ôm lấy nó, nhưng người đó vẫn khát, và cái khát đó đang giết chết người đó. Chúng ta đôi khi giống hệt như người đi tìm vàng trên sa mạc. Chúng ta mải mê đi tìm sự giàu có, trong khi thứ chúng ta thật sự cần lại là nước. Tiền bạc có thể là vàng, nhưng sự bình yên trong tâm hồn mới là nước. Nỗi khổ của chúng ta, nó không đến từ việc chúng ta thiếu tiền. Nỗi khổ đến từ việc chúng ta tin rằng tiền là câu trả lời duy nhất. Nỗi khổ đến từ sự dính mắc. Như thầy Thích Pháp Hòa có nói, chúng ta bị dính mắc. Chúng ta dính mắc vào những con số, dính mắc vào sự sở hữu, dính mắc vào cái nhìn của người khác. Chúng ta khổ không phải vì chúng ta nghèo, mà vì chúng ta nghĩ rằng mình chưa đủ. Và điều đó dẫn chúng ta đến chương thứ hai, một sự thật quan trọng, sự thật về chữ đủ. Chúng ta, phần lớn là những người trung niên. Ở độ tuổi này, chúng ta có thể đã có một công việc ổn định, một mái nhà, dù là thuê hay là của mình. Chúng ta có nhiều hơn so với chúng ta của 10 năm trước. Nhưng tại sao áp lực lại lớn hơn? Tại sao chúng ta lại cảm thấy khổ sở hơn? Bởi vì cái định nghĩa về đủ của chúng ta, nó đang chạy nhanh hơn khả năng kiếm tiền của chúng ta. Ngày xưa, đủ là một bữa cơm no. Hôm nay, đủ là một bữa cơm ở nhà hàng sang trọng. Ngày xưa, đủ là một chiếc xe máy. Hôm nay, đủ phải là một chiếc ô tô. Và cái đích đến của chữ đủ ấy, nó liên tục di chuyển. Nó giống như đường chân trời, chúng ta cứ đi mãi mà không bao giờ chạm tới được. Tôi nhớ một câu chuyện cũng được kể trong bài pháp thoại về một người cha rất giàu. Ông muốn con trai mình hiểu được giá trị của đồng tiền và biết trân trọng những gì mình có, nên ông đã đưa cậu bé về một vùng quê, nơi mà ông cho là rất nghèo. Sau chuyến đi, ông hỏi con trai, con thấy nhà mình giàu hơn họ không? Cậu bé, sau một hồi im lặng, đã trả lời, con thấy nhà mình nghèo quá, ba ơi. Người cha sững sờ. Cậu bé nói tiếp, nhà mình chỉ có một cái hồ bơi nhỏ xíu ở sau nhà, còn người ta có cả một dòng sông dài bất tận. Nhà mình có một cái tivi màn hình phẳng rất to, còn người ta có cả một bầu trời đêm đầy sao. Nhà mình chỉ chạy nhảy trong một khu vườn có tường rào, còn người ta có cả một cánh đồng. Bạn thấy không? Khác nhau chỉ ở một cái nhìn. Chúng ta nghĩ rằng chúng ta khổ vì chúng ta thiếu, nhưng thật ra
Chúng ta khổ vì chúng ta không nhận ra những gì mình đang có. Như Đức Phật đã dạy, không bệnh là cái khỏe tối thượng, biết đủ là cái giàu tối thượng. Sự giàu có, nó không phải là một con số ở trong tài khoản ngân hàng. Sự giàu có, nó là một trạng thái của tâm. Giây phút bạn cảm thấy mình đã đủ, ngay giây phút đó, bạn là người giàu nhất thế gian. Và khi bạn cảm thấy mình còn thiếu, thì dù bạn có sở hữu cả thế giới, bạn vẫn là người nghèo khổ nhất. Chúng ta khổ vì tiền, còn là vì chúng ta quên mất một sự thật. Đó là tiền bạc chỉ là tạm bợ. Chúng ta đang cố nắm chặt một thứ mà vốn dĩ nó không thuộc về mình. Bạn hãy thử nắm một nắm cát khô trên tay. Bạn càng siết chặt, cát càng trôi qua kẽ tay nhanh hơn. Tiền bạc cũng giống như vậy. Chúng ta càng cố gắng sở hữu nó, càng sợ hãi mất nó, chúng ta càng đau khổ. Ý trong bài giảng của thầy Pháp Hòa có một khái niệm rất hay. Đó là tiền là của năm nhà. Điều đó có nghĩa là tiền bạn có hôm nay, nó có thể mất đi vì một cơn bão, một trận lửa. Nó có thể bị con cái tiêu pha, bị người khác lấy mất, hoặc bị nhà nước tịch thu. Nó là tạm bợ. Chúng ta đến thế giới này với hai bàn tay trắng, và chúng ta cũng sẽ rời đi như vậy. Chúng ta dành cả cuộc đời, hy sinh sức khỏe, đánh đổi thời gian bên gia đình. Chúng ta thức khuya, chúng ta dậy sớm, chúng ta luồn cúi, chỉ để tích lũy những con số, những tài sản mà chúng ta không thể mang theo. Chúng ta đang dùng sinh mạng có thật để đổi lấy những thứ tạm bợ. Vậy, người khôn ngoan họ làm gì? Họ không chạy trốn tiền bạc. Họ hiểu rằng Đạo Phật không dạy chúng ta buông xả tất cả, không dùng tiền, không ăn uống. Đạo Phật dạy chúng ta biết rằng nó là tạm, để chúng ta không bị dính mắc. Khôn ngoan. Họ biến tiền từ ông chủ thành người đầy tớ. Họ không sở hữu tiền, họ sử dụng tiền. Họ dùng tiền để mua gì? Họ dùng tiền để mua thời gian, thứ quý giá nhất. Thay vì tự mình làm mọi việc, họ dùng tiền để thuê người khác làm, và dành thời gian đó để chơi với con, để nói chuyện với cha mẹ, để đọc một cuốn sách. Họ dùng tiền để mua sức khỏe. Họ mua những thực phẩm lành mạnh. Họ mua một khóa tập yoga. Họ mua những giây phút nghỉ ngơi chất lượng. Họ dùng tiền để mua trải nghiệm, một chuyến đi, một khóa học, một bữa ăn với người mình thương. Những thứ đó mới thật sự làm giàu cho tâm hồn của chúng ta. Ở đó mới là cách dùng tiền đẻ ra tiền một cách khôn ngoan nhất. Dùng tiền để đẻ ra hạnh phúc, đẻ ra bình yên. Còn chúng ta đang dùng hạnh phúc, dùng bình yên để đổi lấy tiền. Chúng ta đang làm một cuộc trao đổi lỗ vốn. Cái bẫy của sự so sánh. Và có một cái bẫy lớn nhất, một cái bẫy đang làm khổ hầu hết những người trong độ tuổi 30, 40. Cái bẫy mang tên sự so sánh. Có lẽ nỗi khổ lớn nhất của chúng ta trong thời đại này, nó không đến từ cái chúng ta đang có, mà nó đến từ cái chúng ta thấy người khác có. Mạng xã hội, nó là một con dao hai lưỡi. Nó kết nối chúng ta, nhưng nó cũng phơi bày sự thành công của người khác ngay trước mắt chúng ta. Mỗi ngày, chúng ta thấy bạn bè mua nhà mới, đổi xe mới, đi du lịch châu Âu. Và đột nhiên, chúng ta thấy cuộc sống của mình thật tẻ nhạt. Tôi muốn kể bạn nghe câu chuyện về cô Hạnh. Cô Hạnh là một nhân viên văn phòng bình thường, lương tháng 15 triệu. Cô có một gia đình nhỏ, một căn nhà tập thể vừa đủ ở, 2 đứa con ngoan ngoãn. Cô ấy đã từng rất hạnh phúc. Cô ấy hài lòng với bữa cơm tối có tiếng cười của con. Nhưng rồi một ngày, cô ấy lướt Facebook. Cô ấy thấy cô Mai, người bạn học cũ, vừa mới nhận bàn giao một căn hộ cao cấp. Bức ảnh cô Mai đứng bên cửa sổ, nhìn ra thành phố thật lộng lẫy. Tối hôm đó, cô Hạnh nhìn căn nhà tập thể của mình. Cô thấy nó thật chật chội. Cô nhìn bữa cơm tối, cô thấy nó thật đạm bạc. Cô bắt đầu cáu kỉnh với chồng. Cô thấy chồng mình thật kém cỏi. Cô Hạnh bắt đầu khổ. Nhưng cô ấy khổ có phải vì cô ấy thiếu thốn không? Không. Cô ấy khổ vì cô Mai có thứ mà cô ấy không có. Chúng ta đang để hạnh phúc của mình bị định đoạt bởi cuộc sống của người khác. Chúng ta quên mất rằng mỗi người có một múi giờ riêng, một hành trình riêng. Hoa hồng nở vào mùa xuân, hoa cúc nở vào mùa thu. Bạn không thể bắt hoa cúc phải nở vào mùa xuân, cũng như không thể chê hoa hồng vì nó không nở vào mùa thu.
So sánh cuộc đời mình với cuộc đời người khác là điều vô nghĩa nhất. Con đường của bạn là của bạn. Có thể bạn đi chậm, nhưng bạn đang đi trên con đường của chính mình. Có thể bạn không có một căn nhà lớn, nhưng bạn có một tổ ấm. Có thể bạn không có một chiếc xe sang, nhưng bạn có một cơ thể khỏe mạnh để đi bộ mỗi ngày. Hãy tập trung vào mảnh vườn của riêng bạn. Hãy tưới nước cho nó, hãy chăm bón cho nó, và hãy hạnh phúc với mùa hoa của chính mình. Đừng mãi nhìn sang khu vườn của hàng xóm, để rồi cỏ dại mọc đầy trong tâm hồn mình. Khi chúng ta ngừng so sánh, cũng là lúc chúng ta bắt đầu chữa lành mối quan hệ của mình với tiền bạc, thái độ với tiền bạc và sức mạnh của biết ơn. Chúng ta thường đối xử với tiền bạc như thế nào? Có hai thái cực. Một là chúng ta xem nó là kẻ thù, chúng ta căm ghét nó. Chúng ta nói tiền bạc là tội lỗi, người giàu là tham lam. Chúng ta oán giận nó vì nó không ở lại với chúng ta. Hai là chúng ta xem nó là thượng đế, chúng ta tôn thờ nó. Chúng ta sẵn sàng làm mọi thứ vì nó, kể cả việc chà đạp lên người khác, hoặc chà đạp lên chính sức khỏe và nhân phẩm của mình. Cả hai cách nhìn này đều sai lầm. Cả hai cách nhìn này đều mang lại khổ đau. Tiền bạc, bản chất của nó không tốt cũng không xấu. Nó chỉ là một công cụ, một dòng năng lượng. Nó giống như một con dao. Con dao trong tay kẻ cướp, nó dùng để sát thương. Con dao trong tay người đầu bếp, nó dùng để tạo ra một món ăn ngon. Con dao không có tội, tội là ở người sử dụng nó. Tiền bạc cũng vậy. Vậy, để chữa lành mối quan hệ này, chúng ta cần thay đổi thái độ của mình. Hãy học cách biết ơn tiền bạc, ngay cả khi đó là một đồng tiền lẻ. Hãy biết ơn vì nó đã đến với bạn. Nó là kết quả của công sức, của thời gian, của phước báu mà bạn đã gieo trồng. Khi bạn phải tiêu tiền, đừng tiêu nó với sự tiếc nuối hay bực bội. Hãy tiêu nó với lòng biết ơn. Khi bạn trả tiền cho một bữa ăn, hãy thầm cảm ơn người nông dân đã trồng ra hạt gạo, cảm ơn người đầu bếp đã nấu, cảm ơn người phục vụ đã mang nó đến cho bạn. Khi bạn đóng tiền học cho con, hãy biết ơn vì con mình có cơ hội được đến trường. Khi bạn nhận tiền, dù là lương hay một khoản thu nhập, hãy nhận nó với lòng biết ơn. Biết ơn công việc đã cho bạn cơ hội, biết ơn khách hàng đã tin tưởng bạn. Khi bạn thay đổi tâm lý của mình từ sợ hãi thiếu thốn sang biết ơn những gì đang có, một phép màu sẽ xảy ra. Bạn sẽ thấy mình đủ hơn. Dòng chảy tiền bạc đến với bạn, nó cũng sẽ nhẹ nhàng hơn, thanh thản hơn. Tiền bạc giống như một dòng sông. Khi chúng ta sống trong sợ hãi, chúng ta cố gắng xây một cái đập thật to, cố gắng tích trữ từng giọt nước. Và rồi dòng sông bị chặn lại, nó trở nên tù động, nó bốc mùi. Đó là sự khổ sở của việc tích trữ mà không dám dùng. Khi chúng ta sống với lòng biết ơn và sự thấu hiểu, chúng ta để cho dòng sông đó được chảy. Chúng ta dùng nước, chúng ta chia sẻ nước, và dòng sông đó luôn luôn tươi mới, luôn luôn dồi dào. Hãy buông bỏ cái tâm lý của người nghèo khổ. Người nghèo khổ không phải là người không có tiền, mà là người luôn luôn sợ hãi mình không đủ. Bạn có thể chữa lành cái tâm lý đó ngay từ hôm nay bằng 2 chữ biết ơn, 4 cái bẫy của chữ khi nào. Và điều cuối cùng, để thật sự tìm thấy bình yên, chúng ta phải phá vỡ được cái bẫy lớn nhất của cuộc đời, cái bẫy của chữ khi nào. Khi nào con trả hết nợ, con sẽ nghỉ ngơi. Khi nào con mua được nhà, con sẽ cho phép mình hạnh phúc. Khi nào con kiếm đủ 1 tỷ, con sẽ bắt đầu đi du lịch. Chúng ta liên tục trì hoãn hạnh phúc của mình, trì hoãn sự sống của mình cho một cái mốc khi nào đó trong tương lai. Tôi muốn kể bạn nghe về ông Lâm. Ông Lâm là một người làm kinh doanh. Ông ấy làm việc 18 tiếng một ngày. Ông ấy nói với vợ con rằng ráng chịu khổ vài năm nữa. Khi nào công ty ổn định, ba sẽ đưa cả nhà mình đi chơi. Những bữa cơm tối gia đình, ông ấy vắng mặt. Những buổi họp phụ huynh của con, ông ấy không đi. Ông ấy nói, ba bận kiếm tiền để cho tụi con có tương lai. Và rồi cái khi nào đó cũng đến. Công ty ổn định, ông Lâm có rất nhiều tiền. Nhưng khi ông ấy nhìn lại, con cái đã lớn, chúng không còn cần ông chơi cùng. Vợ ông, sau bao nhiêu năm chờ đợi, đã trở nên xa cách. Và sức khỏe của ông, sau bao nhiêu năm bào mòn,
đã xuất hiện những mảng vỡ không thể chữa lành. Ông Lâm có tiền, nhưng ông ấy đã mất tất cả. Chúng ta đang làm điều tương tự. Chúng ta đang hy sinh cái hiện tại, cái duy nhất chúng ta thật sự có, để đổi lấy một cái tương lai mơ hồ. Chúng ta quên mất rằng hạnh phúc không phải là mục đích đến. Hạnh phúc là một hành trình. Bạn không cần phải chờ đến khi giàu có mới có thể hạnh phúc. Hạnh phúc là khi bạn nhấm nháp ly cà phê buổi sáng và thật sự cảm nhận được vị đắng của nó. Hạnh phúc là khi bạn nghe tiếng mưa rơi ngoài cửa sổ và thấy lòng mình bình yên. Hạnh phúc là khi bạn nhìn con mình ngủ và thấy biết ơn cuộc đời. Đó là những thứ mà tiền bạc không thể mua được, và cũng không cần tiền mới có được. Người khôn ngoan, họ không khổ vì tiền, vì họ không bao giờ đặt hạnh phúc của mình vào tiền. Họ tìm thấy hạnh phúc trong từng hơi thở, trong từng bước đi, ngay cả khi họ đang trên đường đi kiếm tiền. Đừng chờ đợi nữa, đừng nói khi nào nữa. Hãy sống ngay bây giờ, hãy bình yên ngay bây giờ. Gốc rễ của nỗi sợ là sợ không có. Chúng ta vừa nói với nhau về chữ đủ, và tôi tin khi bạn nghe đến đó, một phần trong bạn gật gù, đúng quá, biết đủ là hạnh phúc. Nhưng một phần khác, một phần rất thật, đang gào lên, nói thì dễ lắm, nhưng không có tiền, làm sao mà bình yên được? Không có tiền, lấy gì lo cho con? Lỡ ngày mai cha mẹ ốm đau, không có tiền thì làm sao? Tôi hiểu, tôi và bạn, chúng ta đang sống trong một thế giới rất thật. Một thế giới không phải là một câu chuyện ngụ ngôn. Chúng ta biết những triết lý đó là đúng, nhưng áp dụng nó vào cuộc sống đầy hóa đơn thì thật sự rất khó. Vậy thì trong phần tiếp theo này, chúng ta sẽ không nói về triết lý nữa. Chúng ta sẽ nói về cái gốc rễ của nỗi khổ. Cái gốc rễ đang bám sâu trong tâm trí của chúng ta, đó là nỗi sợ không có. Tại sao chúng ta lại sợ không có tiền đến vậy? Bạn có bao giờ tự hỏi mình câu đó chưa? Nó không chỉ là nỗi sợ không có gì để ăn. Ở thời đại này, ít nhất chúng ta không còn nỗi lo đó nữa. Cái chúng ta sợ nó sâu xa hơn nhiều. Chúng ta sợ mất an toàn. Chúng ta sợ không có khả năng bảo vệ những người mình yêu thương. Chúng ta sợ tuổi già bệnh tật, không ai nương tựa. Chúng ta sợ bị coi thường, sợ mình không có giá trị trong mắt người khác. Nỗi sợ đó, nó giống như một con thú hoang, luôn rình rập trong tâm trí mình. Và để làm cho con thú đó im lặng, chúng ta ném cho nó tiền. Chúng ta làm việc cật lực, chúng ta tích lũy. Chúng ta nói, đây, đủ rồi nhé, im đi. Nhưng không, nó chỉ im lặng một chút, rồi nó lại gầm lên. Và chúng ta lại phải ném cho nó nhiều hơn. Tôi muốn kể bạn nghe về ông Tùng. Ông Tùng là hàng xóm cũ của tôi. Cả cuộc đời ông ấy là một chuỗi ngày tiết kiệm đến tằn tiện. Ông có một khoản tiền kha khá trong ngân hàng, đủ để ông sống thoải mái đến cuối đời. Nhưng bạn biết không, ông ấy sống như một người nghèo nhất xóm. Bữa ăn của ông chỉ có rau luộc và đậu phụ. Cái áo ông mặc đã sần vai. Ông không dám đi du lịch, không dám mua một món đồ mới. Mọi người nói ông ấy ki bo, nhưng tôi nhìn thấy trong mắt ông một nỗi sợ hãi. Ông Tùng không sợ hết tiền. Ông sợ cái cảm giác hết tiền, cái cảm giác bấp bênh, mất an toàn, cái cảm giác đã đi theo ông từ những ngày cơ hàng. Ông ấy có tiền, nhưng ông ấy vẫn là nô lệ của nỗi sợ hãi. Rất nhiều người trong chúng ta đang giống như ông Tùng. Chúng ta có thể không tằn tiện đến mức đó, nhưng chúng ta đang để nỗi sợ hãi điều khiển mình. Chúng ta làm thêm một công việc nữa, không phải vì chúng ta cần, mà vì chúng ta sợ. Chúng ta không dám nghỉ ngơi, vì chúng ta sợ nếu mình dừng lại, mình sẽ bị tụt hậu. Vậy giải pháp là gì? Làm thế nào để chúng ta thoát khỏi nỗi sợ cố hữu này? Trong Phật Pháp có một phương thuốc, đó là chánh niệm. Chánh niệm nghĩa là sống trọn vẹn trong giây phút hiện tại. Nỗi sợ hãi, nó không bao giờ tồn tại trong hiện tại. Nó chỉ tồn tại trong tương lai, trong những kịch bản mà chúng ta tự vẽ ra. Lỡ như thế này, lỡ như thế kia. Mang chánh niệm vào tài chính nghĩa là gì? Nghĩa là thay vì lo lắng về một tương lai xa xôi, bạn hãy biết rất rõ về hiện tại của mình. Bạn biết chính xác mình có bao nhiêu, mình cần bao nhiêu cho những nhu cầu thiết yếu. Và đây là chìa khóa. Bạn phải phân biệt thật rõ ràng giữa cần và muốn.
Nỗi khổ của chúng ta, nó không nằm ở chỗ chúng ta không đáp ứng đủ cái cần. Nó nằm ở chỗ chúng ta đang chạy theo cái muốn vô tận. Bạn cần một nơi để ở. Bạn muốn một căn biệt thự. Bạn cần thức ăn để sống. Bạn muốn một bữa tiệc xa hoa mỗi tối. Bạn cần quần áo để mặc. Bạn muốn những bộ đồ hiệu mới nhất. Xã hội hiện đại, và đặc biệt là chúng ta, những người ở độ tuổi 30, 40, là mục tiêu hàng đầu của một ngành công nghiệp khổng lồ. Ngành công nghiệp biến cái muốn thành cái cần. Nó nói với bạn rằng bạn cần chiếc điện thoại mới nhất để làm việc hiệu quả hơn. Nhưng có thật không? Hay bạn muốn nó vì nó cho bạn cảm giác sành điệu? Nó nói với bạn, bạn cần cho con học trường quốc tế. Nếu không tương lai bạn sẽ thua kém người khác. Nhưng có thật không? Hay bạn muốn điều đó vì nó làm cho bạn cảm thấy mình là một người cha, người mẹ tốt? Như thầy Pháp Hòa đã nói, cái gốc của nó là chữ tham. Chúng ta tham cái này, tham cái kia, và cái tham đó nó điều khiển chúng ta. Chúng ta nghĩ rằng mình đang làm chủ cuộc đời mình, nhưng thật ra chúng ta đang bị những ham muốn của mình dẫn dắt. Vậy, thực hành ít muốn, biết đủ, hay còn gọi là thiểu dục tri túc, không phải là ép mình sống khổ sở. Đó không phải là từ bỏ mọi tiện nghi. Hoàn toàn không. Ít muốn, biết đủ là một sự giải phóng. Đó là khi bạn đứng trước một món đồ hiệu và bạn có khả năng mua nó, nhưng bạn mỉm cười và bước đi vì bạn nhận ra bạn không cần nó. Niềm vui của bạn không phụ thuộc vào nó. Đó là tự do. Đó là khi bạn thấy người khác khoe một chiếc xe mới và bạn không thấy ghen tị, bạn thấy vui cho họ. Còn bạn thấy hài lòng với chiếc xe cũ của mình vì nó vẫn đang phục vụ tốt cho bạn. Đó là tự do. Đó là khi bạn thấy người khác khoe một chiếc xe mới và bạn không thấy ghen tị, bạn thấy vui cho họ. Còn bạn thấy hài lòng với chiếc xe cũ của mình vì nó vẫn đang phục vụ tốt cho bạn. Đó là tự do. Sự tự do tài chính thật sự không phải là có khả năng mua mọi thứ bạn muốn. Sự tự do tài chính thật sự là không muốn những thứ bạn không cần. Khi bạn giảm bớt cái muốn, bạn sẽ thấy cái cần của mình thật ra rất ít. Và khi đó, áp lực kiếm tiền của bạn tự động giảm xuống. Bạn không cần phải làm việc bán mạng nữa. Bạn có thể chọn một công việc ít tiền hơn, nhưng cho bạn nhiều thời gian hơn. Bạn có thể dành buổi tối để đọc sách cho con nghe, thay vì cắm mặt vào máy tính. Bạn thấy không? Sự bình yên nó đến từ bên trong. Nó đến từ sự thay đổi trong nhận thức của bạn. Nó không đến từ việc thay đổi con số trong tài khoản ngân hàng. Chữa lành từ bên trong là giá trị bản thân. Nhưng làm thế nào để chúng ta thực hành được điều đó? Làm thế nào để giữ cho tâm mình vững khi mà bão tố tham, sân, si ngoài kia vẫn đang thổi rất mạnh? Điều này đưa chúng ta đến một phần quan trọng. Đó là mối quan hệ của chúng ta với chính mình. Chúng ta khổ vì tiền, bởi vì chúng ta đang dùng tiền để lấp đầy một khoảng trống ở bên trong. Khoảng trống của sự tự ti, khoảng trống của cảm giác mình không đủ giỏi, không đủ tốt. Chúng ta, những người ở độ tuổi 35, 45, chúng ta đã đi qua đủ thăng trầm. Chúng ta có thể đã từng thất bại. Chúng ta có thể đã từng bị người khác coi thường. Và chúng ta tự hứa với mình, tôi phải giàu, tôi phải có thật nhiều tiền để không ai dám coi thường tôi nữa. Chúng ta dùng tiền, dùng tài sản, dùng chức vị như một lớp áo giáp. Chúng ta nghĩ rằng khi khoác lên mình lớp áo giáp đó, chúng ta sẽ an toàn, chúng ta sẽ có giá trị. Nhưng bạn ơi, lớp áo giáp đó, nó nặng lắm. Nó đang bào mòn chính con người bạn. Tôi có một người bạn tên Nam. Nam xuất thân rất khó khăn. Cậu ấy đã làm việc không ngừng nghỉ. Và đến năm 40 tuổi, cậu ấy có trong tay mọi thứ: nhà lầu, xe hơi, công ty riêng. Cậu ấy là hình mẫu thành công trong mắt mọi người. Một hôm, cậu ấy gọi cho tôi lúc nửa đêm, giọng đầy mệt mỏi. Cậu ấy nói, tôi mệt quá. Tôi đạt được mọi thứ tôi muốn rồi. Nhưng tại sao tôi không thấy hạnh phúc? Tôi vẫn thấy trống rỗng. Tôi hỏi Nam, cậu làm tất cả những điều này là vì ai? Nam im lặng rất lâu. Rồi cậu ấy thú nhận, tôi làm để chứng minh cho cha tôi thấy ông ấy đã sai khi nói tôi là đồ vô dụng. Tôi làm để cho những người ngày xưa khinh rẻ tôi
phải ngước nhìn tôi. Nam đã có tất cả, nhưng cậu ấy vẫn đang sống vì cái nhìn của người khác. Cậu ấy dùng tiền không phải để tận hưởng cuộc sống, mà để mua lấy sự công nhận. Nhưng sự công nhận đó, nó không bao giờ là đủ. Bao nhiêu tiền mới mua được cảm giác mình có giá trị? Câu trả lời là không có số tiền nào cả. Giá trị của bạn, nó không nằm ở tài sản bạn sở hữu. Giá trị của bạn, nó nằm ở chính sự tồn tại của bạn. Bạn có giá trị vì bạn là bạn. Để chữa lành nỗi khổ vì tiền, chúng ta phải chữa lành mối quan hệ với chính mình trước. Chúng ta phải học cách tự công nhận mình, tự yêu thương mình vô điều kiện. Hãy ngừng nói với bản thân rằng khi nào tôi có, tôi mới xứng đáng. Bạn xứng đáng được nghỉ ngơi. Ngay cả khi công việc còn dang dở, bạn xứng đáng được yêu thương. Ngay cả khi bạn không phải là người giàu nhất, bạn xứng đáng được bình yên. Ngay cả khi bạn còn đang nợ nần, sự bình yên đó, nó không phải là một phần thưởng, nó là quyền của bạn. Một khi bạn tìm thấy sự đủ đầy từ bên trong, bạn sẽ không còn tìm kiếm nó ở bên ngoài nữa. Bạn sẽ không còn cần tiền bạc để chứng minh giá trị của mình. Khi đó, bạn vẫn đi làm, bạn vẫn kiếm tiền, nhưng bạn kiếm tiền với một tâm thế hoàn toàn khác. Bạn kiếm tiền không phải vì sợ hãi, mà vì yêu thương. Bạn kiếm tiền không phải để tích trữ, mà để trải nghiệm, để phụng sự, để chia sẻ. Bạn kiếm tiền không phải để mua hạnh phúc, mà bạn đang hạnh phúc trên con đường kiếm tiền của mình. Và đây chính là chìa khóa để chúng ta chuyển hóa cái khổ. Chúng ta không trốn chạy tiền bạc, chúng ta cũng không quỳ lụy trước nó. Chúng ta đứng ngang hàng với nó và sử dụng nó như một phương tiện. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ nói về một cách thức rất cụ thể để biến tiền bạc từ một gánh nặng thành một nguồn năng lượng của sự biết ơn và cho đi. 7 sức mạnh của sự cho đi hay là bố thí. Chúng ta thường nghĩ rằng để cảm thấy giàu có, chúng ta phải nhận vào thật nhiều. Chúng ta là những cái kho, và niềm vui của chúng ta là nhìn cái kho đó đầy lên. Nhưng bạn có bao giờ thấy một cái hồ chứa nước mà không có dòng chảy ra không? Nước trong hồ đó lâu ngày sẽ trở nên tù đọng và không còn dùng được nữa. Tâm của chúng ta cũng vậy, tiền bạc cũng vậy. Cách thức cụ thể nhất để chữa lành nỗi khổ vì tiền chính là học cách cho đi, hay trong Phật Pháp gọi là bố thí. Khi nghe đến đây, có thể bạn sẽ lập tức phản đối. Tôi đang khổ vì thiếu tiền, làm sao tôi có thể cho đi được? Tôi còn không đủ lo cho mình. Xin bạn hãy khoan, hãy nghe tôi nói. Cho đi ở đây không có nghĩa là bạn phải lấy hết tiền tiết kiệm của mình đi làm từ thiện. Cho đi không chỉ là về vật chất, và cái lợi ích lớn nhất của việc cho đi không phải là người nhận, mà chính là bạn. Khi chúng ta nắm chặt một thứ gì đó, như thầy Pháp Hòa đã nói, chúng ta bị dính mắc, cái khổ nó nằm ở chỗ đó. Bạn hãy thử nắm chặt bàn tay của mình lại, siết thật chặt. Bạn giữ được những gì trong lòng bàn tay? Không gì cả. Và quan trọng hơn, khi tay bạn đang nắm chặt, bạn không thể nhận thêm bất cứ thứ gì. Hành động cho đi chính là hành động chúng ta xòe bàn tay mình ra. Khi bạn xòe tay ra, bạn buông đi cái tâm lý sợ mất, sợ thiếu. Ngay giây phút đó, bạn đang nói với vũ trụ và nói với chính mình rằng tôi tin là tôi đủ, tôi tin là tôi sẽ không chết đói, tôi tin là tôi có giá trị để chia sẻ. Đó là một liều thuốc cực mạnh để chữa lành nỗi sợ hãi. Và khi bàn tay bạn đã mở ra, bạn mới có thể nhận lấy những điều tốt đẹp khác. Bạn có thể cho đi cái gì? Ngay cả khi bạn không có tiền, bạn có thể cho đi một nụ cười với người đồng nghiệp đang căng thẳng. Đó gọi là nhan thí. Bạn có thể cho đi một lời ái ngữ, một lời động viên, một lời khen thật tâm với người bạn đời của mình. Đó gọi là ngôn thí. Bạn có thể cho đi sự lắng nghe. Bạn ngồi xuống, thật sự lắng nghe con mình nói, mà không phán xét, không cầm điện thoại. Bạn có thể cho đi một chỗ ngồi trên xe buýt. Bạn có thể cho đi kiến thức của mình, chia sẻ kinh nghiệm của mình cho một người trẻ hơn. Tất cả những điều đó đều là bố thí. Và khi bạn làm điều đó, bạn nhận lại được gì? Bạn nhận lại được sự kết nối. Bạn nhận lại được cảm giác mình có ích. Bạn nhận lại được niềm vui thuần khiết, một niềm vui mà tiền bạc không bao giờ mua được. Và rồi,
Khi tâm của bạn đã quen với việc cho đi, bạn sẽ thấy việc chia sẻ một phần vật chất của mình nó trở nên thật nhẹ nhàng, không phải là gánh nặng, mà là một niềm vui. Bạn cho đi 10.000 đồng, không phải để cầu phước, mà vì bạn thấy niềm vui trong việc đó. Và chính cái tâm hoan hỷ đó, nó làm cho bạn giàu có. Đây chính là bí mật. Chúng ta khổ vì tiền, vì chúng ta nghĩ tiền là mục đích. Nhưng khi bạn coi việc phụng sự và cho đi là mục đích, tiền bạc sẽ tự nhiên đến như một kết quả tất yếu. Ý nghĩa của công việc, hay còn gọi là chánh mạng, điều này đưa chúng ta đến việc nhìn lại phần lớn cuộc đời mình. Đó là công việc. Chúng ta, những người ở độ tuổi 35, 45, chúng ta dành 8 đến 10, thậm chí 12 tiếng mỗi ngày cho công việc. Và phần lớn, chúng ta chịu đựng công việc đó. Chúng ta nói, tôi phải làm vì tiền. Chúng ta đổi thời gian, sức khỏe, sự mệt mỏi để lấy những đồng lương. Và chính cái tâm thế chịu đựng đó, nó bào mòn chúng ta. Chúng ta đang sống một cuộc đời chờ đợi, chờ hết ngày, chờ đến cuối tuần, chờ đến kỳ nghỉ, chờ đến lúc nhận lương. Chúng ta đang vứt bỏ 80% cuộc đời mình chỉ để hưởng thụ 20% còn lại. Đó có phải là một cuộc trao đổi khôn ngoan không? Làm thế nào để tìm thấy bình yên? Ngay cả khi chúng ta đang làm việc vì tiền, hãy thay đổi cái nhìn của mình về công việc. Hãy thực hành chánh mạng, tức là nuôi sống bản thân bằng một nghề nghiệp chân chính, như trong bát chánh đạo đã dạy. Nhưng chân chính ở đây không chỉ là không trộm cắp, không lừa đảo. Chân chính còn là ở trong tâm thế của bạn. Tôi muốn kể bạn nghe câu chuyện về 3 người thợ xây. Cả 3 người đều đang đẽo đá dưới trời nắng gắt. Một người khách qua đường hỏi, các anh đang làm gì vậy? Người thứ nhất, mặt mày cau có, gắt gỏng, ông không thấy à, tôi đang đẽo cái cục đá chết tiệt này. Người thứ hai, thở dài, nói, tôi đang làm việc để kiếm tiền nuôi gia đình. Người thứ ba, mỉm cười, mồ hôi nhễ nhại nhưng ánh mắt lấp lánh, tôi đang xây dựng một ngôi đền. Bạn thấy không? Cùng một công việc, cùng một hoàn cảnh, nhưng 3 tâm thế hoàn toàn khác nhau. Người thứ nhất đang sống trong địa ngục. Ông ấy khổ sở vì công việc của mình. Người thứ hai đang sống với gánh nặng. Ông ấy chấp nhận công việc nhưng là một sự chịu đựng. Người thứ ba đang sống với một ý nghĩa. Ông ấy tìm thấy niềm vui và sự cao cả trong chính công việc nặng nhọc đó. Chúng ta, phần lớn đang là người thứ hai. Chúng ta chấp nhận công việc như một gánh nặng phải mang. Chúng ta khổ vì tiền. Là vì vậy, làm thế nào để trở thành người thứ ba? Hãy tìm ra ý nghĩa trong công việc bạn đang làm, dù nó là gì đi nữa. Nếu bạn là một người kế toán, bạn không chỉ đang làm việc với những con số khô khan, bạn đang giúp cho công ty vận hành một cách trơn tru. Bạn đang đảm bảo cho những đồng nghiệp khác được nhận lương đúng hạn. Nếu bạn là một người dọn dẹp, bạn không chỉ đang lau chùi, bạn đang tạo ra một không gian sạch sẽ, một môi trường lành mạnh cho người khác làm việc và sinh hoạt. Nếu bạn là một người bán hàng, bạn không chỉ đang cố gắng chốt đơn, bạn đang đưa một sản phẩm tốt, một giải pháp đến cho người đang cần nó. Khi bạn nhìn công việc của mình dưới góc độ phụng sự, bạn sẽ không còn thấy nó là gánh nặng nữa. Tiền lương bạn nhận được, nó không còn là tiền mua sự mệt mỏi của bạn. Nó là phần thưởng, là sự ghi nhận cho giá trị bạn vừa tạo ra. Bạn sẽ đi làm với tâm thế nhẹ nhàng hơn. Bạn sẽ không còn chịu đựng 8 tiếng mỗi ngày. Bạn đang sống 8 tiếng đó. Và khi bạn bình yên trong lúc làm việc, bạn sẽ không còn bị tiền bạc làm cho khổ sở nữa. Bởi vì khi đó, bạn không còn là nô lệ của đồng tiền. Bạn là một người cộng tác, một người đang tạo ra giá trị. Và tiền bạc là một người bạn đồng hành, ghi nhận sự đóng góp đó, dùng tiền một cách tỉnh thức. Và khi đã có được đồng tiền bằng một tâm thế bình yên, chúng ta lại phải đối mặt với một thử thách khác. Đó là dùng tiền như thế nào để hạnh phúc, chứ không phải để mua thêm khổ đau. Đây là một cái bẫy mà rất nhiều người trong chúng ta mắc phải. Chúng ta kiếm tiền rất vất vả, nhưng chúng ta lại tiêu tiền một cách rất vội vàng, rất vô minh. Bạn có bao giờ như thế này không? Bạn vừa bị sếp mắng, bạn cảm thấy mệt mỏi, chán nản. Bạn lên mạng và bạn chốt đơn một món đồ bạn không thật sự cần.
Ngay lúc đó bạn thấy hả hê, nhưng khi món đồ được giao đến, bạn lại thấy ân hận. Hoặc tệ hơn, bạn thấy trống rỗng. Chúng ta đang dùng tiền để làm gì vậy? Chúng ta đang dùng tiền để cố gắng xoa dịu những tổn thương bên trong. Chúng ta dùng việc mua sắm như một liều thuốc giảm đau tạm thời, nhưng cơn đau thì vẫn còn đó. Và chúng ta lại phải mua nhiều hơn, món đồ đắt tiền hơn. Chúng ta rơi vào một vòng lặp của kiếm tiền mệt mỏi và tiêu tiền vô nghĩa. Tiền bạc, nó giống như nước, nó là nguồn sống. Nhưng nếu bạn dùng nước đó để tưới cho một cái cây độc, là lòng tham, là sự đố kỵ, là cái tôi, thì bạn chỉ nhận về trái đắng. Đó là nợ nần, là mệt mỏi, là trống rỗng. Vậy làm thế nào để dùng tiền một cách khôn ngoan, để tưới tẩm cho cái cây hạnh phúc của mình? Rất đơn giản. Hãy thực hành chánh niệm trong chi tiêu. Trước khi bạn quyết định mua một thứ gì đó, đặc biệt là một món đồ có giá trị, hãy dừng lại 3 giây. Hãy tự hỏi mình: 1. Mình cần hay mình muốn thứ này? 2. Mình mua thứ này là vì mình hay vì mình muốn người khác nhìn vào và ngưỡng mộ mình? 3. Niềm vui mà nó mang lại là niềm vui thoáng qua hay là niềm vui lâu dài? Chỉ cần 3 câu hỏi đó thôi, bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều tiền. Và quan trọng hơn, bạn tiết kiệm được chính năng lượng sống của mình, không phải chạy theo để chi trả cho những quyết định bốc đồng. Và đây là bí quyết để dùng tiền đẻ ra hạnh phúc. Hãy ưu tiên dùng tiền của bạn cho 3 thứ sau. Thứ nhất, dùng tiền để mua thời gian. Chúng ta, những người ở độ tuổi 30, 40, chúng ta là thế hệ bánh sandwich, vừa phải lo cho cha mẹ già, vừa phải lo cho con nhỏ. Chúng ta không có thời gian. Vậy nếu bạn có thể, hãy dùng tiền để mua thời gian. Thuê một người giúp việc theo giờ, để buổi tối bạn có thời gian chơi với con, đặt đồ ăn bên ngoài một bữa, để vợ chồng có thời gian ngồi nói chuyện với nhau. Thời gian đó, nó quý hơn tiền rất nhiều. Thứ hai, dùng tiền để mua trải nghiệm thay vì mua một chiếc túi xách đắt tiền. Hãy dùng số tiền đó đưa cả gia đình đi một chuyến dã ngoại. Chiếc túi xách sẽ cũ đi, nhưng ký ức về chuyến đi đó, tiếng cười của con bạn, cái nắm tay của vợ bạn, nó sẽ ở lại với bạn mãi mãi. Trải nghiệm làm chúng ta giàu có từ bên trong. Thứ ba, dùng tiền để mua sức khỏe và trí tuệ. Đừng tiếc tiền để mua những thực phẩm sạch. Đừng tiếc tiền cho một khóa học thiền, một khóa học yoga hay một cuốn sách hay. Bởi vì sức khỏe là cái nền, trí tuệ là ngọn đèn soi đường. Không có hai thứ đó, tiền bạc nhiều đến mấy cũng chỉ là vô nghĩa. Khi bạn dùng tiền một cách có ý thức như vậy, bạn sẽ thấy tiền bạc thật sự là một phước báu. Nó không còn là gánh nặng. Nó là một công cụ tuyệt vời để bạn xây dựng một cuộc đời ý nghĩa cho mình và cho những người mình thương. Bạn không còn khổ vì nó nữa. Bạn đang tận hưởng nó. Bạn đang làm chủ nó. Đối diện với sự thật tối hậu là tính tạm của cuộc đời, và để làm chủ nó một cách tuyệt đối, có một sự thật cuối cùng mà chúng ta cần phải đối diện. Một sự thật mà chúng ta thường né tránh, nhưng nó lại là liều thuốc giải độc mạnh nhất cho mọi nỗi khổ liên quan đến tiền bạc. Đó là sự thật về cái chết. Chúng ta khổ vì tiền, vì chúng ta bám víu vào nó. Chúng ta tích lũy nó, như thể chúng ta sẽ sống mãi mãi. Chúng ta quên mất rằng cuộc đời này là tạm, thân thể này là tạm, tiền bạc này cũng là tạm. Dù bạn có là tỷ phú hay là một người vô gia cư, khi bạn nhắm mắt xuôi tay, bạn cũng trở về với cát bụi. Bạn không thể mang theo một đồng nào. Vậy chúng ta đang làm gì vậy? Chúng ta đang dành cả cuộc đời, hy sinh sức khỏe, đánh đổi những giây phút quý giá bên người thân để tích lũy một thứ mà chúng ta không thể mang theo. Có một câu chuyện về một vị vua rất giàu có. Trước khi qua đời, ông yêu cầu quân lính, khi khiêng quan tài của ông đi qua thành phố, hãy để 2 bàn tay của ông ra bên ngoài, để cho tất cả mọi người đều thấy. Họ hỏi ông tại sao. Ông nói: ta muốn tất cả mọi người thấy rằng ta đã chinh phục cả thế giới. Ta có trong tay tất cả vàng bạc, nhưng khi ta chết đi, ta cũng ra đi với 2 bàn tay trắng. Nhận thức về sự vô thường, về cái chết không phải để làm chúng ta bi quan, chán nản. Ngược lại, nó làm cho chúng ta tỉnh táo. Nó giống như một hồi chuông.
đánh thức chúng ta dậy khỏi cơn mê tích lũy. Khi bạn biết rằng thời gian của mình là hữu hạn, bạn sẽ còn muốn dành nó để khổ sở vì tiền bạc nữa không? Bạn sẽ còn muốn đánh đổi một bữa cơm với cha mẹ để làm thêm một chút, kiếm thêm một chút nữa không? Bạn sẽ bắt đầu biết cách ưu tiên. Bạn sẽ nhận ra ưu tiên hàng đầu không phải là kiếm được bao nhiêu tiền, mà là sống được bao nhiêu giây phút bình yên. Ưu tiên hàng đầu không phải là để lại bao nhiêu tài sản, mà là để lại bao nhiêu yêu thương. Khi đó, bạn vẫn kiếm tiền, nhưng bạn sẽ không còn là nô lệ của nó nữa. Bạn kiếm vừa đủ, bạn kiếm trong sự bình an. Bạn dùng tiền để phục vụ cho những ưu tiên cao hơn của mình. Đó là gia đình, là sức khỏe, là sự an lạc trong tâm hồn. Sự thật về cái chết, nó giải phóng chúng ta khỏi mọi áp lực phải có thật nhiều. Nó cho phép chúng ta sống một cuộc đời nhẹ nhàng, thanh thản. Ngay từ hôm nay, chúng ta đã đi cùng nhau một chặng đường rất dài. Gần 1 giờ đồng hồ, chúng ta đã nhìn sâu vào nỗi khổ của mình. Chúng ta thấy rằng chúng ta không khổ vì tiền. Chúng ta khổ vì chúng ta dính mắc vào nó. Chúng ta khổ vì chúng ta so sánh mình với người khác. Chúng ta khổ vì chúng ta đuổi theo cái muốn mà quên mất cái cần. Chúng ta khổ vì chúng ta dùng tiền để lấp đầy sự tự ti của mình. Chúng ta khổ vì chúng ta quên mất rằng mọi thứ, kể cả cuộc đời này, chỉ là tạm bợ. Và chúng ta cũng đã tìm thấy con đường để chữa lành. Đó là con đường của biết đủ, nhận ra sự giàu có bên trong mình. Đó là con đường của cho đi, để phá vỡ sự ích kỷ và sợ hãi. Đó là con đường của chánh mạng, tìm thấy ý nghĩa trong chính công việc mình làm. Đó là con đường của chánh niệm, dùng tiền để mua hạnh phúc chứ không phải mua phiền não. Và đó là con đường của trí tuệ, sống mỗi ngày như thể đó là ngày cuối cùng, với sự bình yên và yêu thương. Cuộc sống ngoài kia vẫn hối hả, hóa đơn vẫn sẽ đến, áp lực vẫn còn đó. Video này không thể thay đổi hoàn cảnh của bạn, nhưng tôi hy vọng nó có thể thay đổi cái nhìn của bạn. Bởi vì, như thầy Pháp Hòa đã nói, khác nhau chỉ một cái nhìn. Đời vui hay khổ, tâm mình sáng soi. Sự bình yên không phải là không có sóng gió. Sự bình yên là khi bạn đứng giữa sóng gió mà tâm bạn không còn lay động. Bạn không cần phải có thật nhiều tiền để bình yên. Bạn chỉ cần một cái tâm biết đủ. Và để kết thúc video này, tôi muốn hỏi bạn một câu hỏi để bạn tự trả lời trong phần bình luận bên dưới. Ngay bây giờ, ngay lúc này, điều gì đang khiến bạn cảm thấy đủ? Hãy viết ra điều đó để nhắc nhở bản thân mình và để lan tỏa sự bình yên đó đến những người khác. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ này có giá trị, hãy đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa và chia sẻ nó cho những người bạn yêu thương, những người cũng đang mệt mỏi trong cuộc đua hối hả này. Chào bạn và chúc bạn một đời bình yên.